Bé học màu sắc. Màu đỏ, màu đỏ. Quả táo có màu đỏ. Xe cứu hỏa có màu đỏ. Ngôi nhà có màu đỏ. Màu vàng, màu vàng. Quả chuối có màu vàng. Cây dù có màu vàng. Đôi giày có màu vàng. Màu cam, màu cam. Quả cam có màu cam. Nước cam có màu cam. Quả cà rốt có màu cam. Quả bí ngô có màu cam. Màu hồng, màu hồng. Bong bóng có màu hồng. Cái nón có màu hồng. Hoa hồng có màu hồng. Xanh dương, màu xanh dương. Biển, nước có màu xanh dương. Con cá có màu xanh dương. Bình nước có màu xanh dương. Màu tím, màu tím. Quả cà tím có màu tím. Hoa có màu tím. Món quà có màu tím. Xanh lá, màu xanh lá. Lá cây có màu xanh lá. Các rau củ quả có màu xanh lá. Con ếch có màu xanh lá. Trắng, màu trắng. Gạo có màu trắng. Con cừu có bộ lông màu trắng. Con gấu có bộ lông màu trắng. Sữa có màu trắng. Tuyết có màu trắng. Các bé thích màu nào? Màu đỏ, màu hồng, màu vàng, màu xanh lá cây, màu xanh dương, màu cam, màu tím, hay là màu trắng? Các bé hãy nói cho cô biết là các bé thích màu nào nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bé ở những video kỳ sau. Bye bye.